Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Những cành khô này các bạn không sử dụng được, và chúng ta hãy lựa chọn những phần có chứa mầm hoa ở đây. Nó sẽ hồi sinh những cây hoa lan nhỏ. Ngay tại những phần này, các bạn hãy gỡ ra. Những hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Hãy sử dụng một cây nến. Cho sáp vào hai đầu vết cắt. Cách làm rất đơn giản này sẽ giúp cho vết cắt không thấm nước và không bị khô trong quá trình nhân giống. Hãy bôi đều lên những vết cắt này. Sáp đèn cày là lựa chọn tốt để bảo vệ vết cắt. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh rất nhanh khi sử dụng cách làm này. Sử dụng một củ gừng nhỏ. Gừng có tính ấm, giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Cho tất cả gừng này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi, tương ứng với 2 cốc nước. Sau đó đậy lại và hãy để ở nơi tối trong 1 ngày, để những dưỡng chất có trong gừng sẽ được nhiều hơn. Sau 1 ngày, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Hãy đặt tất cả những cành hoa lan vào đây và cho nước này vào. Để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa được kháng khuẩn, khử trùng, và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh từ cành hoa rất nhanh. Các bạn sử dụng rêu và hãy cho nước này vào đây để khử khuẩn. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Thêm vào 500ml nước. Các bạn hãy dùng nước này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Gừng có tính ấm,
sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển được hồi sinh rất nhanh. Và nên áp dụng 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển được xanh và được khỏe hơn. Hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Khi thời tiết thay đổi, hãy dùng gừng để chăm sóc cho hoa lan thì nó sẽ được phát triển rất tốt. Và nó cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó giúp cho rễ được hồi sinh rất nhanh. Và hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Và đây là một trong những nguồn dinh dưỡng hữu cơ mà rất dễ tìm tại nhà. Nó sẽ giúp cho hoa lan được xanh và được khỏe hơn. Một cách rất đơn giản và dễ. Hoặc có thể dùng nó để tưới phun sương cho cây đều được. Và nên sử dụng cách làm này vào buổi sáng. Nó giúp cho hoa lan luôn được xanh, luôn được khỏe mạnh. Cây được xanh tốt hơn. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn và bền vững cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó sẽ được xanh và được khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và chúng ta sử dụng những hộp nhựa như thế này, có khoét lỗ để thoát nước, và trên đây có những lỗ để trao đổi không khí. Đặt những cành hoa lan theo hướng lên trên như thế này. Dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm cho cây mỗi tuần một lần. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Ở những nơi có nhiệt độ ấm áp thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và chúng ta hãy chờ cho những cây hoa lan này hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được mọc lên những cây nhỏ. Với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ của các bạn được hồi sinh rất nhanh. Một trong những cách rất tuyệt vời và đơn giản. Khi những cây hoa lan nhỏ được phát triển như thế này, chúng ta hãy để cây ở nơi có ánh sáng. Và tùy vào mỗi cây thì có cây lớn rất nhanh, nhưng cũng có cây chậm, tùy thuộc vào dinh dưỡng của từng cây. Với cách làm này, những cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển rất nhanh.
Các bạn sẽ tiếp tục để cây vào vị trí cũ và chúng ta sẽ không được dịch chuyển những chậu hoa lan như thế này vì sẽ làm cho môi trường bị thay đổi và cây rất khó lớn. Và giai đoạn này các bạn vẫn dùng nước để phun sương mỗi tuần một lần. Và để cố định và kết quả sau 1 tháng tiếp theo, những cây hoa lan đã được phát triển lên rất tốt và rất khỏe. Khi sử dụng những phương pháp như thế này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn và nó đã giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Một trong những cách rất tuyệt vời. Nó đã giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc lên và phát triển rất tốt và rất khỏe. Các bạn sẽ tiếp tục đặt vào đây. Và luôn có những cách làm để các bạn dễ dàng lựa chọn. Nhưng có lẽ đây là một trong những cách làm đơn giản và dễ nhất. Tùy thuộc vào dinh dưỡng của từng cây mà nó sẽ phát triển. Và giai đoạn này các bạn vẫn tiếp tục để cây vào vị trí cũ và thường xuyên dùng nước để chúng ta tưới giữ ẩm như thế này. Nó sẽ giúp cho cây được lớn nhanh và dễ hơn. Hãy tiếp tục đậy lại và để vào vị trí cũ. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Các bạn có thể tận dụng những cách làm như thế này để chúng ta hồi sinh những cây hoa lan từ cành hoa. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Và với cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển và các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển nhanh hơn. Một trong những cách rất tuyệt vời. Và bây giờ các bạn hãy trồng lại những cây hoa lan này. Với những cách làm như thế này, chúng ta sẽ luôn có được những cây hoa lan phát triển rất nhanh. Tùy thuộc vào từng giống hoa lan mà sự phát triển đều không giống nhau, nên các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này thì những nhánh hoa nhỏ và kém phát triển thì sức sinh trưởng nó sẽ kém hơn những nhánh hoa to. Đây là điều hoàn toàn bình thường. Và chúng ta sẽ luôn có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh hơn từ cành hoa theo cách này. Hãy trồng lại cây. Các bạn sử dụng vỏ thông. Với hoa lan nhỏ chúng ta nên sử dụng rêu. Hy vọng từ những phương pháp này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được nhiều cây hoa lan hơn từ cành hoa.
tưới nước để giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.